Xin chào các bạn. Ở video trước tôi đã hướng dẫn cách tạo ra USB chứa bộ cài đặt Windows 10. Các bạn có thể xem lại dưới phần mô tả của video này. Trước khi tiến hành việc cài đặt Windows 10 vào máy tính, các bạn cần hết sức chú ý những điều sau đây để không làm mất dữ liệu. Thứ nhất, xác nhận mã hóa dữ liệu BitLocker không được sử dụng. Nếu máy đang bật mã hóa dữ liệu BitLocker thì bạn cần tắt mã hóa BitLocker. Đây là hình ảnh xác nhận mã hóa BitLocker đã được tắt trên Windows 10. Đây là hình ảnh xác nhận mã hóa BitLocker đã được tắt trên Windows 11. Video nói về mã hóa BitLocker mời các bạn xem ở link dưới phần mô tả. Thứ hai, sao chép toàn bộ dữ liệu cá nhân đang có ở phân vùng ổ đĩa cài Windows hiện tại đến một ổ cứng khác. Dữ liệu thường sẽ ở các thư mục sau. Ở thư mục Desktop, ở thư mục Documents, ở thư mục Downloads, ở thư mục Pictures, ở thư mục Video. Bây giờ bạn tiến hành tắt máy tính. Đây là USB chứa bộ cài Windows 10. Trước tiên cắm USB vào máy tính. Bật máy tính và tiến hành vào BIOS để cấu hình boot cho máy tính. Bạn cần hiểu về cách vào BIOS và cấu hình BIOS máy của bạn. Video nói về BIOS máy tính mời các bạn xem ở link dưới phần mô tả. Tôi đang dùng máy tính Dell và tôi sẽ cấu hình boot cho máy khởi động USB. Sau khi cấu hình BIOS cho máy khởi động từ USB, việc cài đặt Win 10 đã bắt đầu. Bạn hãy chọn ngôn ngữ bạn muốn. Tiếp tục chọn định dạng ngày tháng và tiền tệ. Tiếp đến là chọn kiểu bàn phím sử dụng. Thông thường ta sẽ để mặc định và bấm Next. Bạn hãy bấm Install Now. Bấm vào I accept the license term để đồng ý điều khoản. Tiếp tục bấm Next. Tại đây có hai tùy chọn. Upgrade, dùng để cập nhật phiên bản hệ điều hành. Chúng ta đang cài mới nên hãy chọn Custom. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn phân vùng ổ cứng cài đặt Windows 10. Bạn nên kiểm tra dung lượng phân vùng cài Windows của máy để đảm bảo không cài nhầm lên phân vùng chứa dữ liệu khác. Ta sẽ chọn phân vùng cài Windows sau đó chọn Format. Bấm OK để xác nhận. Tiếp tục bấm Next. Quá trình copy dữ liệu và cài đặt Windows 10 từ USB vào máy tính đang được thực hiện. Quá trình copy dữ liệu và cài đặt hoàn tất, máy tính sẽ khởi động lại. Khi có thông báo khởi động lại máy tính, bạn hãy rút USB ra khỏi máy tính. Lúc này việc cài đặt Windows 10 sẽ vẫn được tiến hành mà không cần phải kết nối USB. Tùy thuộc vào máy tính, có thể bạn cần cấu hình lại BIOS để cài đặt boot hoặc không. Trường hợp máy tôi đang sử dụng sẽ cần cấu hình boot lại để máy khởi động từ ổ cứng. Như vậy là máy đã boot vào Windows 10 từ ổ cứng của máy và quá trình cài đặt được tiếp tục. Tiếp theo bạn hãy chọn khu vực của bạn. Ở đây tôi để mặc định và bấm Yes. Hãy chọn chuẩn bàn phím. Tôi sẽ chọn mặc định chuẩn Mỹ và bấm Yes. Tiếp tục bấm Skip. Hãy chọn I don't have Internet. Bạn hãy nhập tên của bạn hoặc người sử dụng máy tính này. Sau đó bấm Next. Bạn hãy nhập mật khẩu đăng nhập Windows 10. Nếu bạn không cài mật khẩu thì bỏ qua và bấm Next. Mục này là để bật hoặc tắt các quyền riêng tư cho máy tính. Thông thường chúng ta sẽ để mặc định và tiếp tục bấm Accept. Nếu bạn sử dụng trợ lý ảo Cortana bạn hãy chọn Accept. Nếu bạn không sử dụng Cortana hãy chọn Not Now. Quá trình cài đặt hoàn tất và máy tính đã đăng nhập vào Windows 10. Như vậy tôi vừa chia sẻ với các bạn cách cài đặt hệ điều hành Win 10. Sau khi cài đặt Windows 10 hoàn tất, bạn cần chỉnh sửa các cài đặt Windows để thuận tiện và sử dụng đúng ý bạn. Video chỉnh sửa các cài đặt Windows 10 mời các bạn đón xem dưới phần mô tả của video này.